Xin chào các bạn. Turbocharge được sử dụng khá phổ biến trên động cơ của nhiều loại phương tiện từ máy bay, tàu thủy, máy nông nghiệp, xe hơi cho đến xe máy. Nhìn chung, turbo giúp tăng công suất của động cơ. Tác dụng chính của turbo là nén không khí trước khi đưa vào buồng đốt để lượng hòa khí bị đốt trong mỗi chu kỳ nhiều hơn, sinh công suất máy cao hơn. Về mặt cấu tạo cũng như nguyên lý hoạt động thì có lẽ đa phần chúng ta đã biết khá rõ. Trong video này mình xin phép bỏ qua, chỉ nhấn mạnh vào ý tưởng độ turbo cho xe máy cỡ nhỏ, tức là dung tích xi lanh dưới 175 phân khối. Cho đến thời điểm hiện nay, đầu năm 2021 thì theo mình nhận thấy vẫn chưa có một chiếc xe bản thương mại nào dung tích dưới 175 phân khối sử dụng turbo được chính thức bán ra. Điều này có nghĩa là các nhà sản xuất vẫn chưa tìm ra được cách nào tối ưu để tận dụng những ưu điểm của turbocharge cho các dòng xe phân khối nhỏ. Qua tìm hiểu, mình xin được đưa ra những lưu ý sau về việc độ turbocharge cho xe máy để chúng ta, những người yêu xe và kỹ thuật, cùng trao đổi. Thứ nhất, làm rộng buồng đốt. Turbo nén khí trước khi đưa vào buồng đốt. Khi piston nén khí, áp suất khí tăng lên. Khi piston lên đỉnh cao nhất thì áp suất của hòa khí cũng là lớn nhất. Ví dụ động cơ có tỷ số nén là 10/1 thì thể tích hòa khí giảm 10 lần khi nén, có nghĩa là áp suất hòa khí sẽ tăng lên 10 lần. Thực tế áp suất này sẽ tăng hơn 10 lần do piston nén nhanh nên nhiệt độ hòa khí cũng tăng. Trên động cơ hút khí tự nhiên, áp suất khí nạp vào thấp nên áp suất cực đại của hòa khí nén có thể khoảng từ 10 đến 12 kg trên cm vuông. Con số này chưa chạm ngưỡng để hòa khí tự bốc cháy là 14,5 kg trên cm vuông. Từ đây về sau mình sẽ gọi kg trên cm vuông là ký cho đơn giản ha. Nhưng trên động cơ sử dụng turbo thì áp suất khí nạp vào đã cao, có thể gấp đôi áp suất khí tự nhiên. Nên nếu giữ nguyên tỷ số nén, ví dụ là 10/1 thì áp suất hòa khí nén sẽ rất lớn, vượt ngưỡng 14,5 kg. Hòa khí sẽ tự bốc cháy không kiểm soát được. Vì vậy mà người ta phải giảm tỷ số nén của động cơ turbo để áp suất cực đại còn khoảng 12 kg. Việc giảm tỷ số nén được thực hiện bằng cách tăng thể tích buồng đốt là phần thể tích chứa hòa khí khi piston lên cao nhất. Ví dụ như trên động cơ EcoBoost của Ford thì piston được tạo một khoảng lõm để tăng thể tích buồng đốt. Còn trên xe máy thì ta có thể dùng thớt lồng cơi mặt xi lanh lên cao để khi piston lên cao nhất thì vẫn thấp hơn mặt xi lanh. Dung tích buồng đốt sẽ được mở rộng thêm nhờ phần xi lanh trống này. Như vậy hòa khí được nén vào buồng đốt nhiều hơn, khi cháy sẽ sinh công lớn hơn, từ đó mà tăng công suất và mô men xoắn. Đây cũng là lý do mà người ta hay so sánh công suất của động cơ dùng turbo với động cơ thường có dung tích xi lanh lớn hơn. Vì hai động cơ này có lượng hòa khí mỗi lần đốt là như nhau. Thứ hai là kiểm soát áp suất khí nạp. Trên động cơ xăng, áp suất lớn nhất của hòa khí nén không được vượt quá giá trị 14,5 kg và thường nên ở khoảng 12 kg. Vì vậy mà áp suất khí nạp của turbo cũng không được vượt quá một giá trị nhất định. Khi dòng khí thải mạnh, turbo quay nhanh, áp suất khí nạp có thể vượt ngưỡng. Vì vậy cần có cơ cấu van xả bớt khí thải để giảm áp lực tác động lên cánh turbo. Van này có thể được điều khiển bằng điện bởi ECU. ECU sẽ nhận tín hiệu từ cảm biến áp suất bên máy nén của turbo để điều khiển van xả mở ra khi cần. Van xả cũng có thể được điều khiển cơ bởi một cánh tay đòn nối với một buồng hơi gắn với đường khí nạp của turbo. Khi áp suất nạp tăng, màng cao su trong buồng hơi sẽ chịu lực đẩy đủ lớn để thắng lực nén của lò xo đang ép nó. Màng cao su dịch chuyển sẽ đẩy tay đòn mở van để xả bớt khí thải. Buồng hơi này hoạt động tương tự như buồng hơi của phanh hơi trên xe tải. Khi độ turbo cho xe máy, việc chọn lò xo nén của bầu hơi điều áp turbo là rất quan trọng. Nếu lò xo mềm quá, van xả mở sớm, áp suất khí nạp không đủ, máy không mạnh. Nếu lò xo cứng quá, áp suất khí nạp quá lớn có thể gây bể máy khi piston nén. Thứ ba là cân chỉnh lượng xăng phun. Do kim xăng phải phun xăng vào không khí có áp suất cao hơn khí tự nhiên và lượng xăng cần phun cũng lớn hơn,
nên ta phải thay kim phun có dung tích lớn hơn. ECU cũng cần phải được thay loại có thể điều chỉnh thời gian phun của kim xăng, làm sao để tỷ lệ hòa khí đi vào buồng đốt phải đảm bảo. Thứ tư là một số chi tiết cần cứng vững hơn. Hòa khí cháy ở mỗi chu kỳ của động cơ được gắn turbo sẽ lớn hơn, đồng nghĩa với lực đẩy piston mạnh hơn. Áp lực lên các chi tiết như tay dên, xi lanh, lốc máy cũng lớn hơn. Vì vậy để máy bền thì một số chi tiết như piston, tay dên, su bắp cần phải được thay loại chịu được áp lực tốt hơn. Thứ năm là vấn đề bơm nhớt và giải nhiệt. Tốc độ quay của cánh quạt turbo rất lớn, có thể hơn 100.000 vòng trên phút. Chính vì vậy mà vấn đề bôi trơn cho trục turbo rất quan trọng. Nhớt nuôi turbo được cung cấp từ động cơ, vì vậy bơm nhớt của động cơ phải đảm bảo đủ mạnh. Việc thay nhớt và lọc nhớt của động cơ có gắn turbo phải thường xuyên hơn để đảm bảo nhớt nuôi turbo sạch, không cặn bẩn. Turbo tiếp xúc trực tiếp với luồng khí thải của động cơ nên sẽ rất nóng. Nhớt nuôi turbo khi hồi về động cơ cũng sẽ nóng theo. Vì vậy mà hệ thống làm mát của máy phải làm việc nhiều hơn. Tuy nhiên, vấn đề máy nóng hơn bình thường khi gắn turbo cũng là điều phải chấp nhận. Thứ sáu, vấn đề về độ trễ turbo hay còn gọi là turbo lag. Khi máy chạy ở ga nhỏ, dòng khí thải chưa đủ mạnh nên turbo quay còn yếu. Lúc này khi ta lên ga, máy sẽ đáp ứng chậm do áp suất nạp chưa đủ. Để khắc phục điều này, trên các động cơ lớn có một số giải pháp như sử dụng cánh gió xoay để hướng dòng khí xả vào cánh quạt turbo nhiều hơn. Công nghệ này gọi là VGS. Hoặc có thể sử dụng hai turbo, một lớn một nhỏ, để turbo nhỏ làm việc ở tua máy thấp. Tuy nhiên, theo mình thì trên xe máy cỡ nhỏ thì các giải pháp trên đều không phù hợp vì tính phức tạp và cồng kềnh. Vấn đề turbo lag có thể sẽ phải chấp nhận. Thứ bảy, độ bền của turbo. Vấn đề về độ bền của turbo cũng là yếu tố cần cân nhắc khi độ turbo cho xe máy. Turbo lắp cho xe máy có thể sẽ kém bền hơn khi gắn trên ô tô. Ngoài yếu tố trục turbo quay rất nhanh, nhiệt độ thường xuyên rất cao do tiếp xúc khí xả, các chi tiết của turbo mau xuống cấp, mòn. Còn một lý do nữa là xe máy thường xuyên thay đổi góc nghiêng khi di chuyển. Đối với trục turbo đang quay rất nhanh, hiệu ứng con quay hồi chuyển sẽ làm áp lực của trục quay lên các ổ đỡ sẽ không đồng đều, làm cho hiện tượng mài mòn cũng sẽ tăng nhanh. Nếu turbo bị xì nhớt mà không được phát hiện kịp thời thì sẽ kéo theo những hậu quả rất nghiêm trọng cho cả động cơ. Thứ 8, về giá thành của việc độ turbo cho xe máy. Việc gắn turbo cho xe máy cỡ nhỏ hiện tại đang dừng ở một vài trường hợp độ chế nên chi phí có thể sẽ khá cao. Cộng thêm với việc chỉnh sửa khoan cắt để phù hợp với xe cũng sẽ tiêu tốn nhiều công sức. Hy vọng sau này có nhà sản xuất cho ra những combo chuyên cho từng dòng xe thì giá thành có thể sẽ rẻ hơn. Thứ 9, vấn đề bảo dưỡng. Các ô tô có turbo chính hãng được khuyến cáo về việc kiểm tra thay nhớt, bảo dưỡng turbo thường xuyên với chu kỳ ngắn hơn xe không dùng turbo. Xe máy khi được độ turbo thì chắc chắn cũng phải đảm bảo về chu kỳ bảo dưỡng thay nhớt, kiểm tra turbo phải ngắn hơn so với xe không được độ turbo. Vừa rồi là những lưu ý của mình về việc độ turbo cho xe máy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.